People are waiting. Yeah, but she's not. So whatever you need to do, set it up before we get started. Okay. Good morning, everyone. Chào quý vị. Thank you all for coming to our month-end Great Compassion Repentance. Cảm ơn quý vị đã tham dự cái đại bi sám cuối tháng của chúng tôi. It's also today is Thanksgiving Day, so we're very, very glad you can make it here. Hôm nay là ngày Thanksgiving luôn nữa. We have a huge feast for you. People have been cooking since yesterday afternoon. Bây giờ có nhiều người đang cúng dễ sợ. It's amazing what kind of Dharma assembly we have. Cái chùa chúng ta nó có cái nhiều người tới đây khác nhau. We have all kinds of people, different nationalities, những cái chủng tộc khác nhau, different age groups, người trẻ, người già, and even what happened to the Korean lady? What happened to her? Sarah? Oh, she's not here. There's the Koreans are coming. They're making kimchi. I hope it's ready. I'm crazy about kimchi. I don't know about you, but kimchi I feel is the best Korean export. Thầy mê ăn kimchi dễ sợ lắm. Chỉ có những người tới làm kimchi. Anyway, and I'm glad that also Master Xianche's parents are here as well. Happy Thanksgiving. Glad to have you. I know you travel a lot, and it's nice to have you here. Hai cha mẹ tiền giới cũng tới đây nữa. Anyway, it's Thanksgiving, so I think I'd like to use this opportunity to express my thanks to cơ hội này thì cũng xin bày tỏ lòng biết ơn. This is a great tradition this country has. Cái truyền thống của cái lễ tạ ơn này rất là đặc biệt cái xứ này. It's in as far as Buddhism is concerned, theo cái lễ Phật giáo mình thì gratitude is those who are grateful have tremendous blessings. Những cái người mà có phước, mà có cái lòng biết ơn thôi. You know that? That's what I noticed in the past 14 years of teaching. Thầy dạy 14 năm trời là thầy để ý chừng đó. The people who truly have blessings are naturally grateful for the kindness and the goodness they received from others. Thầy để ý những cái người mà đã nhờ ơn người ta, đã được cái sự chiếu cố người khác, thì tự nhiên phát cái tâm biết ơn ngay lập tức. Okay. And so this country here has this thing called Thanksgiving, and it's very, very special. Cái xứ Mỹ này có cái lễ tạ ơn rất là đặc biệt. It came from sincerity. When the settlers came to this country, they didn't know how to cultivate the crops, so the crops failed, and the Indians came and gave them food to pass the winter. So that's why they started this tradition of expressing thanks to their locals, the natives. Xứ Mỹ này quý vị không biết không? Có biết không là lúc mà mấy người Âu Châu qua đây họ an cư ở đây đó, thì họ trồng trọt thì bị trời lạnh, thành mấy cây nó chết hết, thành ra không có đồ ăn mùa đông, đói meo đói mốc, thì mấy cái người ngoại da đỏ đó mới tới họ chia sẻ đồ ăn cho mấy người dân cư ở đó, thành nhờ vậy họ sống sót được. Từ đó có cái truyền thống xứ này có là cảm ơn những cái người đã làm ơn cho họ. Okay, so it's a beautiful tradition, and that's why the people in this country, I really admire the spirit of this country. People of this country, regardless of political persuasion, are very, very blessed, very good people.
Okay. Cái xứ này rất là đặc biệt, dân ở đây rất là có phước, thành họ rất là có được cái lòng biết ơn đó. They are practicing gratitude. Okay, it's wonderful. I'm as an immigrant, I'm grateful for what this country gave me. Thầy là người qua đây học, qua đây ở, thành ra người di cư qua đây, thành ra muốn tỏ lòng biết ơn cái xứ này là rất là rộng lượng. Very grateful for the generosity they extended to me and to my family. Tỏ lòng biết ơn cái sự rộng lượng của cái xứ này cho cá nhân thầy và gia đình của thầy. Okay. And in particular, I'm very grateful for my teacher for transforming me. Nhất là thầy muốn tỏ lòng biết ơn cho ân sư của thầy, Master Xuân Hoa, ngài Tiên Hóa, for teaching me how to about cultivation, dạy thầy cách tu hành. And then my Vietnamese master for allowing me to become fully ordained when no one else, when I was looking for a home. Rồi nhất là biết ơn ngài Mạng Giác, thầy ân sư người Việt Nam đã cho thầy cái lon này để mà trong lúc mà thầy không có chỗ để mà tu hành. Okay. And also it's very important for me to I'm always grateful of this. Thầy mỗi ngày thầy nhớ chừng là every day I'm grateful for the support that we received from all of you. Thầy muốn nhất là thầy biết ơn cái sự ủng hộ của quý vị cho chùa chúng tôi. We got where we are today because we went through a lot of challenges. Ngày hôm nay chúng ta có được là tại vì đã qua nhiều cái thử thách lắm. I'm sure that Ruth and Heinz went through the tumultuous times we had, and we the old timers left, and what we have today is basically newcomers. Mấy cái người chùa cũ đây họ bỏ đi hết, còn cái người còn lại ngày hôm nay là toàn phần lớn toàn người mới không mà. And it's very special because we don't discriminate. I mean, it's amazing how multicultural we are. Đặc biệt là cái chùa chúng ta đủ cái văn hóa khác nhau. And many of you, most of you are young people. Những người đa số quý vị là người trẻ hết. Somehow, what's impressive about all of you, whether old or young, cái mà đặc biệt của quý vị đó là trẻ, là lớn tuổi, là trẻ hay là lớn tuổi đều là thích tu. You like to cultivate. Okay. And that's what I appreciate. That's what I do. I train people to cultivate. Thầy chỉ biết dạy người ta tu hành thôi. And that's the only thing that really interests me. Thích làm chuyện đó thôi. And even like today, the Great Compassion Repentance is a form of cultivation as well, form of practice as well. Vậy ngày hôm nay cái lễ chúng tôi là một cái phương pháp tu hành đó luôn. I have yet next year to teach you how to bow properly. Sang năm thầy sẽ dạy quý vị cách lạy cho nó đúng. Because the Koreans, we have some Koreans who are coming to our temple. A lot of them coming to our temple. Những người đã hàng tới đây, they have this practice of bowing 3,000 times a day. That's crazy. Họ tu, rất nhiều người họ đó, trẻ già đều tu là lạy 3,000 lạy một ngày. They start from I think 9 o'clock at night and they bow until 6 in the morning, something like that. Pretty intensive. Họ lạy là bắt đầu từ 8-9 giờ tối, xong rồi 5-6 giờ sáng mới ngừng lại. It's impressive. Actually the whole country does that. Cả nước họ làm như vậy. And the way they do it is pretty much Hinayana. Cách họ lạy như vậy là phương pháp lạy của bên Nguyên Thủy. Mahayana, we have a much better way to do it without having to do 3,000 bows. Đại thừa mình tu đó, mình không cần lạy 3,000 lạy như vậy. You bow 3,000 bows like that. For you Koreans, you're gonna have knee problems when you get older.
mấy người lớn tuổi sau này lạy nhiều như vậy cái đầu gối nó hư. There's a lot of wear and tear on your knees. It's not advisable. Không nên lạy như vậy. Mahayana we bow a lot less. One bow of ours is worth about 30,000 bows of the Hinayana. Phương pháp lạy chúng ta, cái vị lạy một lạy thôi đó, nó có hiệu quả bằng 30.000 lạy của bên Nguyên Thủy. That's the difference in the Dharma. Mary Jo, she like it, huh? Yeah. It's just one bow. That's all you need. Okay, if you do it right, it's thành ra cái vì lạy đúng một lạy thôi là phước báo nó lớn dễ sợ lắm. Okay. All right. Also, by the way, Master Xianche did a good job today, except you took too long. Ngày hôm nay thầy hiện giới làm càng ngày càng cái làm lễ càng ngày càng giỏi, nhưng để cái khổ làm hơi chậm một tí. Typically it should be done by 9:40, 9:45 at the latest. Okay, meaning that you too slow in your recitation. Hôm nay làm hơi chậm một tí. Meaning we don't have a lot of time left for the Dharma talk. Làm lâu dài như vậy đó, không có thời giờ để mà nói pháp cho quý vị nghe. Part of our practice is very important, is to speak Dharma. Cái pháp chúng tôi nói pháp cho quý vị nghe. That's very, very important. Okay, we need to help plant Mahayana seeds into your consciousness. Nói pháp để giúp quý vị trồng cái chủng tử đại thừa. Okay, so that you become enlightened. Để giúp quý vị đắc giác ngộ. Okay, that's why we do this. Okay, để làm chuyện này. And finally, just a small comment. Cuối cùng xin nói một cái này. I think this morning around 3 or 4 in the morning, buổi sáng thì 3-4 giờ sáng, one of my disciples texted me. Một cái người đệ tử thầy text thầy. They don't seem to observe hours at all. My disciples, đệ tử thầy sao muốn text lúc nào cũng được hết á. And she said something very interesting. She says, I don't know what you did, but things are happening well for me. Không biết thầy làm cái gì đó mà mọi chuyện nó êm xuôi hết. It's because a couple of weeks ago we went up north. Nhưng tôi 2 tuần trước lên cái vùng Bay Area, and she bought a new townhouse. Mua cái townhouse at Bank Repo townhouse. Mua cái nhà mà của nhà băng nó xiết. So she said she had all kinds of problems. Đủ vấn đề đó. You know, and that's why I try to tell you, do not buy bank repo or you know, bankrupt owner from bankrupt owners. Thầy khuyên quý vị đừng có mua nhà từ cái nhà băng của nhà băng, mới mua của những người bị siết, because you pay for it. Có nhiều vấn đề lắm. And she had all kinds of problems, and so Master Xianren, Mr. Xianren, who's walking by right now, see if she was, is he that the Vietnamese woman right there, was up there. So I asked her to do Master Xianchu's spiritual sand. Thầy nhờ cô Hiền Nhẫn phát sảy cái thần sa của thầy Hiền Trì luyện. This is Master Xianchu and you may want to talk to him after this. Đây là thầy Hiền Trì, là được theo pháp mật tông bên Việt Nam mình. This is his practices the secret dharma from the Vietnamese, the secret school, and so they practice this spiritual sand that you can use to chase away the bad spirits from the property. Dùng cái thần sa đó để mà đuổi những cái quỷ thần mà nó không tốt cho quý vị từ cái gia đình của quý vị. We recommend you do that once a year, okay? Because you bring them in. You yourself bring them in, okay? Khuyên quý vị nên làm như vậy. And so Xianren went up there and she did that. And after she did spread the sand, I walked in. I realized that it really cleared it up. Sau khi cô Hiền Nhẫn làm rồi, thầy Hiền Trì, thầy đi vào qua cái nhà cái cô đó, nó clear hết tất cả. It's amazing. It really works. It's amazing. And that's one way to do it. The other way is what you did today.
You do the repentance and they can leave on their own accord. Một cái phương pháp khác là cái vị tụng cái tại bi sám này, you do it every day, they also will leave as well. Mỗi ngày cái vị tụng ở nhà mà tụng như vậy đó, mấy cái quỷ thần nó bỏ nó đi hết, mấy cái xấu nó bỏ nó đi hết. Okay, so it really works. It's amazing how these things function. Phải làm mới thấy được cái kết quả, nó tuyệt vời dễ sợ lắm. Okay, all right, that's all I have for you today. Thank you. Let's take a 5-minute break and then we come back and do the lunch offering. Nghỉ 5-10 phút, chúng ta trở lại cúng ngọ. Okay, thank you.